Chương 7: Những vị nữ đại đệ tử Đức Phật. Quý Sa Kha, nữ đại thí chủ của Đức Phật. Thuở nọ, trong thành Thaddiya, xứ Anga, có một vị phú gia tên Mendaka. Trong một kiếp quá khứ, vào thời mọi người dân đều bị đói kém, ông đã phát tâm dâng cúng hết phần vật thực phẩm sau cùng của ông và của gia đình đến cho một vị Phật độc giác. Do tấm lòng hy sinh, tự phát và trong sạch đó mà kiếp này ông thọ nhận được nhiều phước quả siêu phàm, như thực phẩm dự trữ trong nhà không bao giờ vơi cạn cho dù có tiêu thụ hay cho đi nhiều thế nào đi chăng nữa. Hoa màu thu hoạch trên đồng ruộng thì phì nhiêu, không bao giờ bị đứt đoạn. Không chỉ một mình ông được hưởng phước báo siêu phàm, mà vợ, con, dâu, người hầu, do cùng chung công đức thù thắng ấy nên đều được thụ hưởng quả lành huyền diệu trong kiếp hiện tại. Cộng nghiệp cao quý này đã gieo duyên lành cho họ được gắn bó sống bên nhau liên tục trong nhiều đời kiếp. Con trai Tha Nhân Già Giác và con dâu Sumana Dewi của ông có một đứa con gái tên là Visakha. Đây cũng là một quả lành từ quá khứ. Trong một kiếp rất xa xưa, Visakha đã từng phát nguyện dưới chân của Đức Phật Padumuttara sanh được thành đệ nhất nữ thí chủ của Đức Phật và tăng chúng. Để thành tựu lời ước nguyện này, Visakha đã phải thực hành vô số các công hạnh rất nhiều vị Phật quá khứ mới hoàn thiện đủ các ba la mật của một vị đại đệ tử. Vào kiếp này, các công hạnh ấy đã được hoàn thiện và đến ngày trổ quả. Năm Visakha lên 7 tuổi, Đức Phật cùng với chư tăng đến thành Thaddiya. Nghe tin Đức Thế Tôn đến, Mendaka bảo người cháu gái yêu quý: đây là một ngày hoan hỷ vì Đức Thế Tôn đến ngay thành phố của chúng ta. Cháu hãy tụ tập hết tất cả hầu cận của cháu để đến đảnh lễ Đức Phật. Visakha làm y theo lời ông nội dạy và được Đức Thế Tôn thuyết pháp cho cả đại gia đình. Cuối thời Pháp, Visakha và 500 người hầu cận cùng ông bà nội, cha mẹ và những người hầu của họ đều đắc quả nhập lưu. Vào thời đó, xứ Anga thuộc về vương quốc Magadha, do vua Bimbisara thuần thành cai trị. Khi vua Bimbhasenadi xứ Kosala nghe tin có 500 người được phước báo siêu phàm đang ở vương quốc lân cận, bèn thỉnh cầu vua Bimbisara là bạn và là anh rể của mình cho vời một trong 5 người ấy sang cứ xứ Kosala để quần thần Kosala được duyên lành chứng kiến trực tiếp tấm gương sáng của đức hạnh. Do đó, con trai của Mendeka, Tha Năng Gia Giá, cùng vợ con dọn về xứ Kosala, xây một thành phố xinh đẹp là Saketa, gần kinh thành Savatthi. Nơi đây, Visakha trưởng thành giữa một gia đình đạo hạnh, vô cùng kính ngưỡng Đức Phật và tăng chúng của Ngài, thường xuyên thỉnh mời các vị đến nhà trai tăng và thuyết giảng giáo pháp cao thượng. Tại Savatthi, kinh thành xứ Kosala, có một vị cư sĩ giàu có tên là Migara. Con trai ông là Punya Wantana, vừa đến tuổi lập gia đình nhưng cương quyết chỉ thành hôn với người con gái nào có đầy đủ 5 vẻ đẹp: tóc đẹp, thịt đẹp, răng đẹp, da đẹp và trẻ đẹp. Cha mẹ Punya Wantana mướn một đội quân Bà La Môn đi tìm con của một gia đình, một người thiếu nữ với 5 vẻ đẹp ấy. Thế nhưng đã kiên trì đi khắp các thành phố trong xứ vẫn không thể nào tìm được một thiếu nữ tuyệt sắc như thế. Trên đường trở về, khi đi ngang qua thành phố Seketa, họ nhìn thấy Visakha, bấy giờ đang độ tuổi 15-16. Họ sửng sốt ngay trước vẻ đẹp toàn hảo của cô. Chỉ có một điểm họ chưa thấy được là hàm răng của cô, do đó họ quyết định tới gợi chuyện với cô. Lúc ấy, Visakha đang khoan thai cùng các tỷ nữ trên đường xuống sông tắm. Bất chợt một cơn giông lớn đổ ập xuống. Các tỳ nữ hấp tấp chạy tán loạn để tránh mưa, nhưng Visakha vẫn ung dung tiếp tục bước đi với dáng điệu đoan trang và quý phái. Đoàn Bà La Môn đến gần và hỏi vì sao Visakha không chạy trú mưa như các cô gái khác. Cô trả lời, cũng giống như một vị vua, sẽ chẳng còn thể thống nào nếu hấp tấp chạy đi núp mưa như kẻ thường dân. Một thiếu nữ con nhà gia giáo mà lật đật chạy tránh mưa, thật chẳng có nề nếp chút nào. Hơn nữa,
một cô gái chưa có gia đình như tôi phải biết tự bảo trọng, như phải nâng niu gìn giữ một món hàng để bán, để khỏi bị thương tích và trở thành gánh nặng cho gia đình. Nhóm Bà La Môn vô cùng khâm phục người thiếu nữ qua lời nói chuyện, đến nỗi họ đi ngay đến nhà và xin cha cô được hỏi cưới cô cho con trai của chủ họ. Tha nhanh ra giá chấp nhận lời cầu hôn và ngay sau đó gia đình Magara cùng con trai Punya Wattana đến thành Saketa rước dâu. Nghe tin này, vua Besenadi cùng hoàng hậu cũng tháp tụng. Mọi người cùng hoan hỉ dự tiệc cưới thật tưng bừng ở nhà cô dâu, đồng thời các thợ kim hoàn ráo riết dùng vô số nữ trang quý giá cho cô dâu. Mãi 3 tháng sau, họ vẫn chưa hoàn tất các món trang sức. Trong lúc đó thì phải tận dụng củi lửa để nấu nướng thức ăn cho bao nhiêu là thực khách. Trong 2 tuần lễ, người nhà phải phá các căn nhà cổ để lấy củi nấu nướng, vẫn chưa đủ. Dân thành Saketa bèn lấy áo quần trong rương, tẩm dầu để nhóm lửa nấu ăn. Sau thêm 2 tuần nữa các món nữ trang mới làm xong và rước đòn dâu linh đình trọng thể quay về Sawathi. Thanan Zaza, con gái của hồi môn gồm hàng trăm xe chở đầy tơ lụa, vàng bạc và nhiều nô tỳ. Ông còn cho Wisakha một đoàn gia súc đông đến nỗi đường phố bị tắc nghẽn khi đoàn gia súc này rời chuồng. Các con bò ở lại cắn đứt dây trói để nhập theo đoàn bò sắp đi ra. Dân chúng từ 14 làng thuộc Tha Nhanh Gia Giá cũng muốn theo chân Wisakha về nhà mới, chứng tỏ mọi người yêu quý cô biết dường nào. Bao nhiêu của cải tùy tùng mà cô thọ nhận là bấy nhiêu công đức phụng sự tam bảo mà cô đã làm qua nhiều đời nhiều kiếp. Khi giả từ gia đình, Wisakha đã được thân phụ truyền cho 10 điều răn theo lối ẩn dụ nhắc nhở cô phải luôn luôn hành hạnh bố thí cúng dường ở mức độ cao nhất. Ông cử 8 người cố vấn, trung tính, theo dõi cẩn mật, bất cứ lời phàn nàn nào về con gái của mình 10 châm ngôn cho Wisakha như sau. 1. Đừng đem lửa trong nhà ra ngoài. 2. Đừng đem lửa trong bên ngoài vào nhà. 3. Chỉ cho những người chỉ cho những người cho. Thứ tư, đừng cho những người không cho. Thứ năm, cho cả hai, những người cho và những người không cho. Thứ sáu, ngồi một cách an vui. Thứ bảy, ăn một cách an vui. Thứ tám, ngủ một cách an vui. Thứ chín, canh kỹ của lửa. Thứ 10, tôn trọng các vị trời trong nhà. 10 châm ngôn trên bao hàm ý nghĩa như sau. Thứ nhất, người vợ không nên nói xấu cha mẹ chồng và chồng cũng không nên đem chuyện khiếm khuyết hay tranh chấp trong nhà thuật lại với người khác. Thứ hai, người vợ không nên nghe chuyện thị phi, bất thiện từ bên ngoài, rồi mang về nhà kể. Thứ ba, chỉ nên cho vay những người biết trả. Thứ tư, không nên cho ai mượn vật gì nếu người ấy không chịu trả lại. Thứ năm, giúp đỡ thân bằng quyến thuộc nghèo khó dù họ không thể đền trả. Thứ sáu, phải ý tứ khi ngồi, nếu thấy cha mẹ chồng hoặc chồng đi đến thì đứng dậy để tỏ lòng tôn kính chứ không nên ngồi yên. Thứ bảy, trước khi xới thức ăn cho mình phải lưu ý cha mẹ, chồng, gia nhân đã được xới thức ăn chưa. Thứ tám, trước khi ngủ phải xem xét cửa nẻo đồ đạc trong nhà có an toàn hay không, xem gia nhân đã chu toàn mọi việc chưa, xem cha mẹ chồng đã ngủ chưa. Thường người vợ phải dậy sớm trước những người khác, trừ khi không được khỏe không nên ngủ vào ban ngày. Thứ 9, cha mẹ chồng và chồng phải được xem như là lửa, phải cẩn thận khi dùng lửa thế nào cũng phải cẩn thận khi đối xử với họ như thế ấy. Thứ 10, tôn trọng cha mẹ chồng và chồng như chư thiên. Vào ngày Wisakha đến nhà chồng Sawathi, cô được dân chúng mọi thành phần đến tặng quà. Nhưng Wisakha thật là nhân từ và rộng rãi nên đã phân chia tất cả quà tặng lại cho họ, kèm với lời cảm ơn thật tử tế và nồng hậu. Cô đối đãi với họ cũng hết lòng giống như đối với người dân ở quê hương cô. Với hành vi cao đẹp ấy, cô đã thân thiết với mọi người dân ngay từ ngày đầu đặt chân về nhà chồng. Có một biến cố trong đời của Wisakha biểu lộ được lòng nhân hậu của cô ngay cả đối với súc vật. Khi nghe tin con ngựa thuần của cô sanh con vào nửa đêm, lập tức Visakha cùng với vài tỷ nữ đốt đuốc đi tìm chuồng, chăm sóc cho ngựa mẹ bằng tất cả sự cẩn trọng và lòng quan tâm. Người cha chồng, Migara, là một tín đồ trung kiên của giáo phái ẩn sĩ lõa thể. Khi không khi nào thỉnh mời Đức Phật đến nhà trai tăng mặc dù Ngài thường ngụ tại một tu viện gần đó.
Chỉ vài ngày sau đám cưới con trai để tạo phước, ông mời một số đông ẩn sĩ thọ lỡ thể đến nhà dân cúng rất trọng thể. Khi họ đến nhà, ông bảo cô dâu mới hãy xưng tán các vị A-la-hán. Nghe chữ A-la-hán, Visakha rất đổi hân hoan, nên vội vàng đi đến phòng khách, tưởng sẽ gặp được chư vị tỳ khưu đệ tử Đức Phật. Nhưng cô chỉ thấy toàn những ẩn sĩ lõ lộ, thiếu hẳn phong cách trang nghiêm và khiêm tốn. Cảnh tượng là một thiếu phụ đoan trang không thể nào chịu đựng nổi. Cô phiền trách cha chồng, rồi rút lui về phòng không dự buổi trai tăng. Nhóm ẩn sĩ lõa thể thấy bị xúc phạm nên tránh trách móc vì phu gia đã đem một tín nữ của Sa môn Cồ Đàm về làm dâu. Họ đòi ông phải tống khứ cô ra khỏi nhà ngay, nhưng Megara đã cố gắng hết sức để làm họ nguôi giận. Một ngày nọ, khi Megara đang ăn một món cháo thật bổ dưỡng nấu bằng gạo trộn mật ong, đựng trong bát vàng, một thầy tỳ khưu đến trước nhà trì bình khắc thực. Visakha đem hầu quạt đang hầu quạt cho cha chồng, thì đứng lên một bên cho ông thấy rõ vị sa môn mà phát tâm sớt bát. Nhưng mì gà rá giả vờ không thấy và vẫn tiếp tục ăn. Visakha bèn nói với vị sa môn, bạch ngài, xin hãy đến nơi khác để hóa duyên. Cha dòng tôi đang ăn đồ ăn cũ. Mì gà ra rất giận dữ, cho nên khi nghe những lời mà ông xem như là sỉ nhục này, muốn đuổi cổ cô ra khỏi nhà ngay. Nhưng các gia nhân cô đem theo không chịu tuân lệnh. Ông bèn mời 8 vị cố vấn để phàn nàn về người con dâu. Quy Sakha giải thích rằng tất cả những phước báo mà ta được thụ hưởng đều là quả lành của những thiện nghiệp trong quá khứ, cũng như ăn thức ăn cũ mà thôi. Không cúng dường cho chư tăng là không tạo nên công đức mới cho quả lành mai hậu. Nghe những lời này, các vị cố vấn kết luận rằng thái độ của cô không có gì sai quấy. Sau sự việc này, Visakha báo với gia đình chồng biết cô muốn trở về nhà cha mẹ. Migara mở lời xin lỗi và Visakha bằng lòng ở lại với điều kiện cô được phép thỉnh Đức Phật và chư Tăng đến nhà thọ trai. Migara miễn cưỡng chấp thuận, nhưng tuân theo lời dặn của nhóm ẩn sĩ lõ lộ, ông không đích thân cúng dường cho chư Tăng để giữ lễ độ. Ông chỉ xuất hiện chốc lát khi vật thực được dâng cúng rồi rút lui, nấp sau một bức màn để nghe Đức Phật thuyết pháp. Kỳ diệu thay, những lời của Đức Phật giảng dạy đã làm cho ông xúc động tận tâm can, đến nỗi ngồi khuất mắt, ông vẫn thâm nhập từng lời dạy về thực tánh của các pháp sanh khởi và hiện hữu. Ông chứng đắc quả nhập lưu. Lòng tràn ngập biết ơn, ông nói với Visakha rằng đây, từ nay, ông kính trọng cô như mẹ và gọi cô là Migara Mata, có nghĩa là mẹ của Migara, hay Lộc Mẫu. Rồi ông tiến đến Đức Thế Tôn để đầu đảnh lễ dưới chân Ngài và nguyện nương tựa nơi Tam Bảo. Visakha thỉnh Đức Phật đến thọ trai ngày hôm sau. Vào dịp đó, mẹ chồng cô thính pháp và cũng đắc quả nhập lưu. Bắt đầu từ đó, toàn thể gia đình trở thành thiện tín thuần thành của bậc giác ngộ và giáo đoàn của Ngài. Thời gian qua đi, Visakha sinh hạ không dưới 10 người con trai, 10 người con gái. Tất cả những người này đều có số con cháu cũng đông như vậy suốt 4 thế hệ. Visakha hưởng thọ đến 120 tuổi, nhưng theo các chú giải thì suốt cuộc đời của bà vẫn giữ vẹn dáng vẻ của một cô gái thanh xuân 16. Đây là quả phước do công đức và niềm hoan hỷ hưởng thọ giáo pháp, lúc nào cũng được tràn ngập trong tâm bà. Chú giải còn ghi rằng Visakha có sức mạnh phi thường như sức voi, có thể làm việc cật lực không hề mệt mỏi để chăm sóc cả đại gia đình. Bận bịu như thế nhưng bà vẫn tìm được thời cúng dường cho chư tăng hàng ngày, viếng thăm các tịnh xá, đảm bảo chư tăng chư ni luôn có đầy đủ thứ vật dụng vật thực, y phục, chỗ ở và thuốc men. Trên tất cả, bà còn tìm được thì giờ nghe đi nghe lại giáo pháp của Đức Thế Tôn. Do đó, Đức Phật đã nói, Visakha đứng hàng đầu trong các nữ cư sĩ hộ trì giáo đoạn của Như Lai. Tạng luật đặc biệt ghi rõ sự kiện đó. Một hôm, sau khi nghe thuyết pháp, bà để quên bộ nữ trang hôn lễ vô giá của bà và được Đại Đức Ananda cắt giữ giùm. Bà cho sự sai sót vô ý đó là một nhắc nhở để bà tạo thiện nghiệp, nên quyết định đem bán bộ nữ trang này để lấy tiền mua thực phẩm cúng dường cho chư tăng. Nhưng tất cả dân thành sau qua thi, không ai có khả năng mua nổi. Cuối cùng, chính bà tự bỏ tiền ra mua lại. Với số tiền này,
bà xây dựng một tịnh xá thật khang trang ở Đông Viên, trước cổng thành Sawathi. Một giảng đường lớn được dựng lên ở trung tâm tịnh xá mang tên giảng đường của mẹ Migara hay giảng đường Lộc Mẫu, thường được nhắc trong các bài kinh của Đức Phật. Đức Thế Tôn thường xuyên ngụ ở đó trong 25 năm cuối cùng, giống như Ngài hay ngụ tại tịnh xá Jetavana do vị đại thí chủ Anathapindika dâng cúng. Kinh điển Pali ghi lại nhiều giai thoại về cuộc đời của Visakha. Một lần nọ, một số thân hữu của Visakha nhờ bà đưa phu nhân của họ đến viếng Đức Phật. Một vài phụ nữ trong nhóm đang say sưa và vì thiếu sự đoan chánh trước mặt Đức Thế Tôn. Nhân dịp này, Visakha hỏi Ngài về nguồn gốc của chất say và làm hư hoại giới hạnh của con người. Ngài bèn thuật chuyện tiền thân Cung Tháp như sau. Chataka 512. Trong khu rừng nọ, một cây cổ thụ có lỗ lớn ở giữa thân chứa nước mưa. Trái chín thường rơi vào chỗ này. Chim chóc cũng hay mổ lúa thóc đến đậu trên cây để ăn. Trong lúc chim ăn lúa, lúa gạo rơi xuống lỗ, lâu ngày, phơi nắng, nước này lên men hóa thành rượu. Một ngày kia, một người thợ tìm thấy thứ nước men này, nếm thử, thấy lần lần sảng khoái. Lần này sang lần khác, ông quay lại để uống tiếp tục thưởng thức cảm giác đê mê này. Không bao lâu, ông trở thành một kẻ nghiện rượu. Ông còn mời các bằng hữu thân quyến cùng uống với ông. Và rồi cứ như thế, họ chế tạo buôn bán rượu luân phiên truyền thói hư tật xấu này cho đời khác. Theo đà ấy, toàn dân nước Ấn Độ có thể đã nghiện rượu hết nếu không nhờ vua trời Shaka xuống can thiệp và giảng giải cho họ về những ác quả kết thành do dùng chất say. Một lần khác, khi Visakha gửi một số quà quý giá cho thân quyến ở quê nhà Anga, bà bị lính biên phòng đánh thuế rất nặng. Bà phẫn uất đưa việc này lên nhà vua, nhưng vua chưa giải quyết vì bận việc triều chính. Visakha tìm đến Đức Thế Tôn, thỉnh cầu Ngài, khuyên rằng Đức Thế Tôn chỉ đọc vài câu kệ ngắn nhưng đã hóa giải được phiền não và tức giận của bà. Đau khổ là để tâm bị khuất phục, hạnh phúc là làm chủ được tâm ta. Người rối rắm trong sầu lo thường tình, ràng buộc ấy không dễ gì vượt thoát. Lại một lần khác, Datta, đứa cháu yêu quý của quý Sakha, thường giúp đỡ bà trong việc cúng dường trai tăng, đột ngột qua đời. Quý Sakha đau lòng vô cùng. Vào lúc giữa trưa, dưới nắng mặt trời như thiêu đốt, quý Sakha tìm đến Đức Thế Tôn và kể cho Ngài nghe nỗi buồn khổ của mình. Đức Phật hỏi bà, này quý Sakha, bà có muốn số con và cháu của bà nhiều như dân chúng thành Sawathi không? Bạch Thế Tôn, con muốn chứ. Này quý Sakha, vậy mỗi ngày có bao nhiêu người chết ở Sawathi? Ồ, bạch Thế Tôn, ở Sawathi này cũng có 10 hay 9 người, 5 hay 3 người, hay 2 người, ít nhất thì cũng một người chết. Sawathi không bao giờ thoát khỏi sự chết chóc. Nếu thế, thì có lúc nào bà sẽ không phải chịu đau khổ chăng? Bạch Thế Tôn, thật không thể được. Con sẽ phải sống trong đau khổ mỗi ngày. Đức Thế Tôn hiền từ giảng giải cho Visakha. Này Visakha, những ai có 100 người thân yêu có 100 sự đau khổ. Những ai có 90 người thân yêu có 90 sự đau khổ. Những ai có một người thân yêu có một sự đau khổ. Nhưng những ai không có người thân yêu không có sự đau khổ. Như Lai nói rằng những người ấy thoát khỏi đau khổ, thoát khỏi ưu phiền, thoát khỏi tuyệt vọng. Ngài dạy tiếp, có đối tượng để dính mắc trong thương yêu là có đau khổ khởi sanh. Vì thế, những ai không có đối tượng để dính mắc thương yêu ở bất cứ nơi nào trên thế gian này, những người ấy có sự an lạc, không còn đau khổ. Do đó, ai ước nguyện không còn đau khổ, không còn ô nhiễm, thì không nên tạo tác đối tượng để dính mắc thương yêu ở bất cứ nơi nào trên thế gian. Tăng Chi Bộ Kinh có ghi 3 bài pháp của Đức Phật thuyết theo thỉnh cầu, trực tiếp hay gián tiếp của Visakha. Vào một ngày rằm, Visakha đến tịnh xá Đông Viên và đảnh lễ Đức Thế Tôn. Visakha thưa rằng
Hôm nay, bà hành trì lễ Ubosatha, Bố Tát, và dành trọn tâm ý để tu học giáo Pháp. Trước lời thỉnh Pháp thầm lặng này, Đức Tôn Sư ban một thời Pháp dài về hai phương pháp sai và một phương pháp đúng để hành trì lễ Ubosatha. Ubosatha của người thế tục là trong ngày thọ giới, sống cả ngày hôm nay với tâm mơ tưởng dính mắc vào những hưởng thụ của ngày mai. Ubosatha của đạo sĩ ngoại đạo là trong ngày thọ giới, chỉ rải tâm từ đến một số chúng sanh nào đó mà thôi và khoe khoang về hạnh ly dục ly tham của mình một cách không chân thật. Ubosatha chân chánh của bậc phạm hạnh là trong ngày thọ giới, nghiêm giữ tám giới, quán tưởng ân đức tam bảo và quán tưởng giới hạnh thanh tịnh của chư thiên của chính mình. Đức Phật so sánh vinh quang của một người trị vì 16 quốc độ lớn không bằng 1/16 hạnh phúc cao thượng của một ngài Ubosatha chân chánh. Rồi Ngài nói về tuổi thọ và hạnh phúc của chư thiên ở các cõi trời và kết luận nhỏ nhoi thai là vinh quang của loài người so sánh với hạnh phúc của chư thiên. Trong một lần thỉnh pháp khác, Quỳ Sa Kha hỏi Đức Phật: Bạch Thế Tôn, nhờ thành tựu bao nhiêu thiện pháp, một nữ nhân khi thân hoại mạng chung được hóa sanh vào hàng thiên nữ, có sắc đẹp khả ái, quyền lực như ý. Đức Thế Tôn giảng giải 8 pháp lành để thành tựu quả phước ấy. Thứ nhất, luôn luôn yêu thương và hòa nhã với chồng vì lợi ích, vì hạnh phúc, vì lòng bi mẫn cho người ấy. Thứ hai, kính trọng, chăm sóc, cúng dường những ai mà chồng mình kính mến như cha mẹ chồng, những bậc thiện trí mà chồng tôn thờ. Thứ ba, thiện xảo, siêng năng và thận trọng khi quán xuyến công việc nhà. Thứ tư, biết rõ năng lực của những người hầu để giám sát và trông nom hiện hữu, cạnh đó biết quan tâm đến sức khỏe và thực phẩm của họ. Thứ năm, giữ gìn tài sản của chồng và không làm thất thoát của cải của chồng. Thứ sáu, quy y và nương tựa tam bảo. Thứ bảy, thọ trì ngũ giới. Thứ tám, hoan hỷ trong hạnh bố thí và đức tánh xả bỏ. Và câu hỏi thứ ba của Visakha là do những đức hạnh nào mà một nữ nhân thành tựu trong đời này và đời sau? Đức Thế Tôn trả lời rằng, một nữ nhân thành tựu trong đời này bằng khả năng quán xuyến công việc nhà, quan tâm đến người hầu, thương kính chồng và giữ gìn tài sản của chồng. Một nữ nhân thành đạt trong đời sau do đức tin, giới hạnh, bố thí và trí tuệ. Việc ban hành một số giới luật của tăng già có liên hệ đến Visakha. Chẳng hạn, một người cháu của bà phát nguyện xuất gia sống đời phạm hạnh nên thỉnh cầu chư tỳ khưu ở Savatthi cho phép cậu gia nhập tăng chúng. Tuy nhiên, việc này xảy ra vào mùa mưa và trong 3 tháng nhập hạ thì chư tăng có lệ không ban giới cho sa di. Vì vậy, cậu phải chờ đến khi mãn hạ. Nhưng khi mùa mưa đã qua thì cậu nhục chí, không còn ý muốn xuất gia tu hành nữa. Khi biết việc này, Visakha thưa với Đức Thế Tôn: Bạch Đức Thế Tôn, đạo Pháp không chịu giới hạn của thời gian. Không có một lúc nào mà giáo Pháp không thể được truyền thừa. Nhân dịp này, Đức Phật thuyết lập điều luật rằng thỉnh nguyện xuất gia thọ giới không được từ chối trong mùa an cư kiết hạ. Một lần nọ, khi Đức Thế Tôn và chư Tăng được Quy Sa Kha thỉnh mời đến nhà thọ trai, bà yêu cầu Ngài ban cho bà 8 ân huệ. Đức Phật nói Ngài không ban ân huệ. Quy Sa Kha liền thưa rằng bà không ao ước những gì đáng chê trách, mà chỉ mong cầu được những điều thiện lành, đó là được cúng dường giáo đoàn theo 8 cách. Thứ nhất, dân y dùng cho mùa mưa. Thứ hai, dân thực phẩm cho chư tăng mới đến. Thứ ba, dân thực phẩm cho chư tăng sắp du hóa đường xa. Thứ tư, dân thuốc men cho chư tăng đau bệnh. Thứ năm, dân thực phẩm cho chư tăng đau bệnh. Thứ sáu, dân thực phẩm cho chư tăng chăm sóc người bệnh. Thứ bảy, dân cháo niếp lên chư tăng đều đặn mỗi sáng. Thứ tám, dân y cho chư ni khi phải tắm ở sông. Đức Phật hỏi lý do đặc biệt nào khiến cho Visakha yêu cầu những điều trên. Bà trả lời cặn kẽ như sau. Thứ nhất, chư tăng chỉ có tam y. Để giữ y khỏi bị hư hoại, một số vị tỳ khưu bị bắt buộc phải nửa thân trần khi đi dưới cơn mưa lớn. Vì vậy,
Chư vị bị nhầm lẫn là các ẩn sĩ lõ lồ, do đó bà muốn dân y đi mưa. Thứ hai, vì tỳ khưu mới đến thành Sawathi chưa thuộc đường xá nên rất khó nhận được vật thực cúng dường đúng ngọ. Họ còn phải đi bộ khất thực rất mệt mỏi nhọc nhằn khi sau cuộc hành trình. Do đó các vị cần được đưa đến nhà bà để dâng cúng thức ăn đúng bữa đúng thời. Thứ ba, cũng với lý do tương tự các vị tỳ khưu sắp đi xa, bà muốn được cúng dường thực phẩm đầy đủ tươi tốt và đúng thời. Thứ tư, các vị tỳ khưu đau bệnh phải chịu nhiều khổ sở và có thể mệnh chung nếu thiếu thực phẩm thích hợp, do đó bà muốn dâng thức ăn cần thiết cho chư tăng đau bệnh. Thứ năm, vị tỳ khưu đau bệnh phải chịu nhiều khổ sở và có thể mệnh chung nếu thiếu thuốc men thích hợp, do đó bà muốn dâng thuốc men cần thiết cho chư tăng đau bệnh. Thứ sáu, một vị tỳ khưu chăm sóc đời người bệnh phải trị bình khất thực cho mình cũng như cho tỳ khưu bị bệnh. Vì vậy, bận biệu, vị ấy dễ bị chậm trễ và cả hai sư sẽ không thể kịp giờ dùng ngọ. Do đó, bà xin được dâng thức ăn cho các sư chăm sóc người bệnh. Thứ bảy, bà đã nghe về nhiều sự lợi ích của việc thọ dụng cháo niếp vào lúc sáng sớm, do đó bà xin được dâng cháo cúng dường đều đặn buổi điểm tâm. Thứ 8, Chương Ni cũng chỉ có tam y, thật không thích hợp khi Chương Ni tắm xong mà không có y che thân, và điều đó vừa mới xảy ra. Do đó, bà xin được cúng dường Chương Ni y che khi tắm xong. Sau khi nghe Visakha trình bày cặn kẽ về mặt lợi tha của các công đức trên, Đức Thế Tôn hỏi bà có mong cầu gì về mặt tự lợi, cho tâm linh, do các thiện nghiệp này không? Câu trả lời của bà rõ sự tinh tế và thâm sâu, do bà đã lãnh hội được sự khác biệt giữa quả lành lợi tha do thiện nghiệp và phước báo của sự rèn luyện tâm linh cho chính mình. Bạch Thế Tôn, theo thông lệ hàng năm, sau khi an cư nhập hạ, các vị tỳ khưu từ trú xứ khắp miền khác nhau sẽ tụ hội về Sawathi để đảnh lễ thăm viếng Ngài. Họ sẽ hỏi Thế Tôn, bạch Thế Tôn, tỳ khưu tên, vân vân, đã nhập diệt. Vị ấy đi về đâu, tái sanh như thế nào? Đức Thế Tôn sẽ nói vị ấy đạt quả vị nhập lưu, nhất lai, bất lai, A-la-hán như thế nào. Rồi con sẽ đến hỏi các vị tăng khách ấy rằng, bạch quý ngài, vị tỳ khưu ấy đã có khi nào đến Sawathi không? Nếu câu trả lời là có, con sẽ kết luận rằng chắc chắn vị ấy đã dùng y khi mùa mưa, hay có độ thực thực phẩm dân cúng khi sư mới đến sắp đi xa, hoặc có nhận vật thực thuốc men đau yếu, hoặc vật phẩm chăm sóc các sa môn ngã bệnh, hoặc có dùng cháo niếp buổi sáng. Khi quán tưởng lại những việc ấy, con sẽ vô cùng hoan hỷ. Khi hoan hỷ, con sẽ sanh hạnh phúc. Khi tâm con tràn ngập hạnh phúc, thân con sẽ được an định. Khi thân an định, hỷ lạc sẽ tràn dâng khắp tâm con, giúp tâm con an trụ. Điều ấy sẽ dẫn đến sự phát triển các khả năng tinh thần cũng như năng lực tâm linh và các yếu tố giác ngộ trong con. Đó là phước báo mà con thấy trước được cho bản thân mình khi con thỉnh cầu 8 ân huệ từ bổn sư. Đức Chánh Đặng Chánh Giác dạy rằng, lành thai quý sát kha lành thai. Quý sát kha thỉnh cầu Như Lai chấp thuận 8 ước nguyện, vì đã thấy trước được các lợi lạc. Như Lai cho phép Quý Sa Kha thực hiện 8 điều này. Như vậy, Quý Sa Kha, mẹ của Migara, một nữ thí chủ mẫu mực, đã huân tập được đức tin trong sạch và bất thối, nơi Tam Bảo, đã an trú chắc chắn vào dòng thánh với quả vị nhập lưu, sẽ tái sanh một kiếp sống đầy phước báo và cuối cùng sẽ giải thoát mọi đau khổ trong vòng luân hồi.